Diễn hay lắm. Anh câu kết với cảnh sát để bắt tôi đúng không? Anh tưởng tôi thực sự không dám giết anh sao? Chết đến nơi rồi còn muốn lừa gạt tôi. Nói thật đi. Họ Hồ kia, có phải anh điên rồi không? Anh nói linh tinh cái gì thế? Cảnh sát nào? Tôi không hề gặp bất kỳ cảnh sát nào cả. Tôi làm theo đúng kế hoạch của anh. Lên lầu để gặp Phí Trạch Nhã, sau đó xuống lầu dưới theo đúng kế hoạch thì phải gặp được người anh em trọc đầu này. Nhưng anh ấy không có ở đó. Nếu không tin anh hỏi anh ấy đi. Anh, em Phí Trạch Nhã có thật không? Đương nhiên là có thật chứ. Chính mắt tôi nhìn thấy cô ta mà. Cô ta rõ ràng là đã mang thai với em trai anh. Cô ta muốn tôi chuyển lời cho anh. Đứa bé sẽ được sinh ra. Cô ta không cần tiền của anh. Cô ta sẽ không bán đứa bé cho anh, và cũng không nhường quyền nuôi nó cho anh. Đứa bé ấy không thể không có mẹ. Cô ta không muốn sau này đứa bé có một người bác là tội phạm bị truy nã. Cô ta càng không muốn đứa bé mang họ Hồ. Hôm nay anh đã gặp Phí Trạch Nhã. Đúng vậy. Anh chắc chắn là có người tên Phí Trạch Nhã này đương nhiên đã mang thai với em trai tôi. Không sai. Cô ta còn biết đánh nhau, tinh thông võ thuật, suốt nữa thì giết chết tôi. Cô ta không phải là Phí Trạch Nhã. Anh ở đây cũng có một Phí Trạch Nhã khác, không giống với người trên ảnh trong điện thoại của anh. Cửu gia không thể lừa tôi được. Đúng vậy. Hôm nay Phí Trạch Nhã mày gặp có phải là người này không? Không phải. Phí Trạch Nhã mà hôm nay anh gặp có phải là người này không? Không sai, chính là cô ta. Chúng ta trúng kế của cảnh sát rồi. Lão Đường, suýt nữa thì tôi mất cả mạng. Đừng động vào tôi. Lão Đường, hiểu lầm thôi. Đại Tráng, chúng ta đưa thầy Đường về nhà thôi. Dân, thầy Đường đi thôi. Thầy Đường, ngủ ngon nhé. Được. Bố về rồi. Tương Bắc, anh đã nói là không sao rồi. Em còn tới đây làm gì? Anh về là em yên tâm rồi. Bố ơi, vừa rồi ai tìm bố thế? Không sao. Là mấy người bạn cũ trong xưởng cứ nhất quyết muốn anh đi uống rượu với họ. Không sao đâu, đi làm bài tập đi. Vậy thì em về đây. Anh trễ, anh xuống đây với em một lát. Em có đồ trong xe muốn đưa cho anh chị đi thôi. Được.
Cái gì thế? Có phải là cho Y Y cái gì không? Thật ra không có gì cả. Em có mấy câu muốn hỏi anh. Mấy người tối nay rốt cuộc là ai? Em nghe Y Y nói anh đã bị hai người đó lôi đi. Không sao mà. Rốt cuộc họ là ai? Anh gặp chút phiền phức, nhưng bây giờ giải quyết xong rồi. Anh có rắc rối gì cứ nói thẳng với em, biết đâu em sẽ giúp được anh. Chuyện này biết nói thế nào nhỉ? Thật ra anh cũng có chút vấn đề. Chị em không đi làm nên không có thu nhập gì, còn tiền anh kiếm được cũng không nhiều. Em cũng biết đấy. Gần đây anh chép lại tranh của những người nổi tiếng rồi bán cho phòng tranh. Em thấy đấy cũng kiếm được không ít đâu. Chép lại tranh? Anh làm tranh giả sao? Những thứ này hơi khó giải thích. Nếu như không phải là chuyên gia trong nghề thì thực sự rất khó để phân biệt thật giả. Thế nên người ta mới tới nhà tìm anh, đúng không? Có điều đã trả lại tiền cho người ta rồi. Trả lại tiền thì không sao cả. Anh nói xem bán tranh giả, suy cho cùng vẫn là chuyện không tốt. Đúng vậy. Em nói đúng. Tương Bắc anh đã nghĩ kỹ rồi. Sau này anh sẽ sao chép lại các bức họa nổi tiếng thế giới hoặc danh họa cổ đại. Nhưng em yên tâm, chắc chắn anh sẽ ghi chú rõ ràng là sản phẩm sao chép cao cấp. Cái này không phạm pháp, cũng không xâm phạm tới bản quyền. Vốn bỏ ra cũng không nhiều. Kiếm được bao nhiêu tốt bấy nhiêu vậy. Được. Chỉ cần không phạm pháp, không làm tiền giả, không xuất bản sản phẩm phi pháp thì bọn em luôn ủng hộ anh. Được thôi, em về đi. Anh trễ đợi đã. Em có chuyện quan trọng muốn hỏi. Sáng nay người tên Phí Trạch Nhã mà anh gặp, anh có biết bạn trai trước đây của cô ta là ai không? Không biết. Là Hồ Chính Hạo. Cái người làm ăn cùng anh, tại sao lại ở cùng Phí Trạch Nhã? Anh ta có phải là đồng bọn của Hồ Chính Hạo không? Trời ạ, không phải chứ. Thằng bé này lúc còn thực tập rất ngoan ngoãn. Con người anh quá hiền lành, không phân biệt được kẻ xấu người tốt, đến mức bị người khác lợi dụng mà cũng không biết. Anh làm sao mà so được với hắn ta? Chưa biết sau này lại sẽ có thêm rắc rối gì nữa đâu. Em khuyên thật anh đừng hợp tác cùng anh ta nữa, đừng làm ăn với anh ta nữa, không hay đâu. Anh ta muốn trước khi bắt đầu vào việc, chúng ta phải ứng trước 30% đến 40% tiền hàng. Như vậy cũng hợp lý mà. Trả trước cho anh ta 2 triệu tệ. Dù sao chúng ta cũng sẽ hợp tác lâu dài. Phần còn lại sẽ trả hết khi nhận hàng. Nhưng mà Cửu gia, trong tay tôi không còn nhiều tiền mặt như thế. Để tôi gọi điện cho Giang Viễn, bảo hắn ứng trước một ít. Khi nào hắn mang giấy tới sẽ cầm tiền đưa cho cậu luôn. Được chứ? Được Cửu gia. Cửu gia đã sắp xếp trước cuối tháng phải in xong 1,5 tấn. Lần này cần 100 tệ. Không cần phải chuyển sang bên đó. Giá cả thế nào? Tăng thêm 5.000 tấn than. 5.000 tấn 3 triệu tệ. Thỏa đáng. Hồ Chính Hy đang ở Ly Sơn, dự tính sau khi lô hàng này in xong sẽ rời đi. Anh cười gì thế? Anh cười bạn học cũ Đường Tống của em, Đường Đầu Gỗ. Không ngờ anh ta lại hợp tác cùng với tên đại ác nhân Hồ Chính Hy ấy. Chắc anh ta có nằm mơ cũng không nghĩ tới chúng ta lại nắm rõ nhất cử nhất động của anh ta đến như vậy. Anh ta có bệnh, lại là trụ cột trong gia đình, tất nhiên là không thể suy nghĩ quá nhiều. Sao vậy? Đau lòng rồi à? Giang Viễn, em nói cho anh hay, tốt nhất là anh đừng có ý đồ gì với anh ấy. Hai chúng ta đều đã có lỗi với anh ấy. Anh chỉ nói vậy thôi. Anh ta làm cho ai mà trả vậy? Nếu anh ta đồng ý làm cho chúng ta thì chúng ta có thể trả cho anh ta nhiều tiền hơn, coi như là đền bù. Nếu anh dám làm như vậy, Cửu gia chắc chắn không tha cho anh đâu.
Anh chỉ nói vậy thôi. Chỉ nói thôi mà. Nếu người như Đường Tống đồng ý chia sẻ kỹ năng của anh ta cho chúng ta thì sao? Em nói anh nghe, bắt đầu từ tháng sau, chúng ta có 200.000 tấn than gối đầu vào. Lợi nhuận thu về đã vô cùng khả quan, nên chúng ta không cần thiết phải tranh muối làm ăn với Cửu gia. Bản 2005, mệnh giá 100 tệ, 1 tấn rưỡi. Em có biết là bao nhiêu tiền không? 100 triệu tệ đấy. Giang Viễn, em có cần phải nhắc lại cho anh biết không? Cửu gia là người như thế nào? Anh biết. Anh chỉ đang nghĩ thôi mà. Nghĩ cũng không được sao? Không phải trong những lúc rảnh rỗi em cũng hay nghĩ tới chuyện khác sao? Thầy Đường, nghe nói cái máy ảnh quỷ quái này có thể đổi được một chiếc xe. Không sai. Không có nó, chúng ta không thể làm ra khuôn mẫu có độ sắc nét cao. Dùng nó để chụp ảnh sao? Đúng vậy. Không dùng máy scan có độ nét cao được sao? Cái này thì cậu không biết rồi. Bây giờ máy scan và máy photocopy từ chối scan và photo tiền giấy. Càng hiện đại thì lại càng như vậy. Nó được cài đặt sẵn trước khi xuất xưởng, từ chối sao chép tiền giấy. Nhìn bên này. Đi theo tôi. Tiểu Hạ, nhìn chỗ này. Đây là tờ 100 tệ bản năm 2005. Những điểm tròn mà cậu đang thấy nhìn thì có vẻ lộn xộn bất quy tắc, nhưng bên trong lại chứa đựng rất nhiều tri thức. Những điểm tròn này khiến cho máy móc có thể nhận ra đây là tiền thật và không được copy. Đèn của máy scan và máy photo chỉ cần quét qua bề mặt của tiền giấy thì đầu phông mực ở trong máy sẽ đổi màu. Một khi đã đổi màu sẽ có sai lệch. Hơn nữa hình vẽ mà máy scan in ra sẽ dính liền với nhau. Cậu xem này. Không sao chép được đúng không? Cho đến thời điểm hiện tại, gần như tất cả máy photo và máy scan trên thị trường, cho dù là loại cao cấp nhất, cũng không thể sao chép và in ấn những chi tiết siêu nhỏ trên tiền giấy thật. Cho dù là máy quét 4.800 pixel, cũng không thể thu thập được chính xác tất cả màu sắc và đường kẻ trên tờ tiền. Thế lần này liệu có làm được không? Tất nhiên là được. Chúng ta cần dựa vào nó để làm một mẫu khuôn cơ bản. Chúng ta cần tập trung chủ yếu vào các điểm phân biệt thật giả của máy soi tiền giả. Nói thẳng ra, chỉ cần lừa được máy soi tiền giả là chúng ta thành công. Những chi tiết khác làm đại khái một tí cũng được. Người bình thường khó mà phát hiện ra. Tất cả nguyên vật liệu đều đã chuẩn bị xong cả rồi chứ. Đủ rồi. Đến cuối tháng chắc chắn sẽ xong 1,5 tấn. Làm nhiều hơn chút, 2,5 tấn đi. Sao? Không đủ nguyên liệu à? Có thể chuẩn bị thêm, thời gian thì vẫn kịp. Mấy người ở cái xưởng nhỏ ấy cậu phải cho người để mắt kỹ vào. Hồng Ba, cậu nghĩ với số thiết bị của họ thì phải mất bao lâu mới in xong 100 triệu tệ đây? Nếu ngày nào họ cũng làm 8 tiếng thì nhanh nhất cũng phải nửa tháng. Nửa tháng. Vậy đến lúc đó cậu phải đặc biệt chú ý đến tiến độ của họ. Nhất định phải biết thời gian giao dịch chính xác. Cái xưởng ấy ở nơi hoang vu hẻo lánh, đến tối chẳng có một bóng người. Để em lắp một cái camera giám sát. Được, cứ làm vậy đi. Tiểu Hạ,
Buổi chiều tôi bận chút việc. Ngày mai chúng ta bắt đầu làm khuôn nhé. Được. Tôi thuê một căn mặt tiền ở chợ Văn Hóa. Tiền thuê 1 năm là 100.000 tệ. Sau này chúng ta ở đó chép tranh nổi tiếng, rồi bán ở chợ Văn Hóa luôn. Nếu không thì dù chúng ta có tiền cũng không thể tiêu. Làm sao giải thích được với người khác số tiền này cậu kiếm ở đâu ra? Kiểm tra một cái là ra ngay. Vậy làm xong lần này, sau này chúng ta thực sự sẽ không làm nữa à? Không làm nữa. 10 triệu tệ đủ để chúng ta tiêu rồi. Vậy nhé, tôi đi đây. Dân. Anh Đường, thủ tục của anh xong cả rồi. Đây là hợp đồng của anh. Nhanh vậy đã xong rồi à? Đây là thẻ ngân hàng và chìa khóa. Mà này, chuyện tôi nhờ các anh tìm giúp một người thiết kế nội thất đã hẹn được chưa vậy? Người thiết kế đang ở bên trong rồi, mời anh theo tôi. Được, cảm ơn. Anh Trễ, anh tới đây làm gì thế? Chẳng phải anh đang cùng với người ta hợp tác mở một cái xưởng nhỏ sao? Bạn trai của cô gái họ Phí này là đối tác của anh. Anh đang gặp chút rắc rối. Gần đây anh có chép lại tranh của những người nổi tiếng rồi bán cho phòng tranh. Chiều nay anh gặp chút nguy hiểm, xưởng bị cháy. Hạ Viêm, anh mau qua xem giúp tôi với. Tôi cũng không biết là do đường dây hay do đồng hồ nữa. Đường dây điện ở đây đã mấy năm không thay rồi. Lần này chắc chắn phải kiểm tra xem. Ngộ nhỡ cháy thì rắc rối đấy. Không phải ngộ nhỡ nữa, giờ nó cháy thật rồi. Chỗ này này. Ở chỗ đấy đấy. Để tôi xem. Đường dây này của cậu bị lão quá cũng nặng đấy. Nào người anh em giúp tôi một tay. Từ từ thôi. Để tôi xem. Anh cứ làm đi nhé, tôi ra ngoài chút. Cậu đi đi. Hạ Viêm phải không? Tôi giao tranh. Ngoài tranh còn có gì không? Tất cả ở đằng sau.
Alo, Tương Bắc à? Em muốn tới chỗ anh xem à? Chỗ anh thì có gì để xem chứ? Em sắp tới rồi à? Được, anh chờ em ở cửa. Xong rồi đấy, xong rồi à, xong rồi. Bên trong không có vấn đề gì đâu. Được rồi, được, hôm nay tôi có chút việc. Bữa khác mời anh một chầu nhé. Không phải khách sáo đâu, anh dứt giả rồi, tôi đi đây. Gặp lại sau nhé. Tiểu Hạ, Tương Bắc sắp tới rồi. Tôi thấy cậu nên tránh mặt đi thì hơn. Được. Chỗ này không dễ tìm lắm nhỉ? Đúng thật là khó tìm. Em ở định vị mà suýt nữa còn không tìm được. Sao anh lại kiếm cái chỗ hẻo lánh vậy? Chỗ này trước đây là xưởng chế biến thức ăn gia súc. Nó chủ yếu dùng điện động lực. Bây giờ không dễ tìm chỗ có điện động lực. Chủ yếu do tiền thuê trẻ ấy mà. Sao tự nhiên hôm nay em lại muốn tới chỗ anh? Không phải anh nói bị cháy sao? Em mới phải nhanh mang 2 bình chữa cháy đến. Ở sau xe đấy ạ, anh lấy đi. Ừ, được được. Tương Bắc, em xem chỗ anh bừa bộn quá, đến chỗ ngồi cũng không có. Anh không cần khách sáo đâu, em chỉ tới tham quan chỗ anh làm việc thôi mà. Đây là bản in, để in tranh thủy mặc kiểu này. In đẹp thật đấy. Lửa đốt cháy cả đường dây điện ạ. Tường cũng cháy đen cả rồi kìa. Ừ. Lúc ấy anh cũng sợ lắm, xém chút thì đốt cháy cả máy móc của anh. Cũng may anh tìm được thợ điện, sửa xong rồi. Thế nên mấy ngày nay đều không làm việc được. Sau này anh chú ý hơn nhé. Khi có 2 bình chữa cháy, anh đặt ở nơi dễ thấy nhất nhé. Anh Trễ, việc làm ăn thế nào ạ? Làm ăn không ổn lắm. Giờ chỉ có thể nhận chút việc vặt thôi. Em xem mấy thứ này đều là xưởng người khác không muốn nhận mới đến được bọn anh. Tương Bắc, em ở ngoài quen nhiều người, có thể giới thiệu giúp anh chút được không? Không vấn đề ạ. Anh không nói em cũng sẽ giới thiệu mà. Sau này em sẽ làm nhân viên bán hàng bên ngoài cho anh. Được, chỗ anh cũng có hoa hồng đấy. Có cần phải thế không anh Trễ? Được rồi, em tới thăm anh chút thôi. Ừ, anh làm việc đi, em đi đây. Được. Cảm ơn vì mấy bình cứu quả nhé. Anh Trễ, em hỏi anh một việc nhé. Em hỏi đi. 2 ngày trước Y có cho em xem sổ hộ khẩu. Bên trên có ghi tên anh từng dùng trước đây là Giang Viễn. Em biết năm đó anh ta mạo danh anh học đại học, nên anh mới đi theo nghề in. Sự tình thế nào em cũng không biết. Nhưng em hiểu anh. Anh không muốn tranh giành với người khác. Em sợ anh bị người khác bắt nạt. Nếu anh bị ép buộc, chúng ta có thể dùng luật pháp để trừng trị anh ta. Không, Tương Bắc, sau này đừng nhắc đến chuyện này nữa. Chuyện đã qua rồi. Anh ta cũng không ép buộc anh, là anh tự nguyện. Anh tự bán đi tương lai của chính mình. Anh đáng bị thế. Đừng nhắc đến nữa. Anh Trễ đừng nhắc nữa. Lên xe. Cái xe này trị giá bằng 7.000 tấn than. Làm bằng gì mà đắt thế?
7.000 tấn đã là gì? Chúng ta bây giờ phải đến 30.000 tấn rồi. Còn chưa tính 170.000 tấn chưa đến nữa ấy. Đỉnh thật, đỉnh thật. Việc giám sát làm tới đâu rồi? Trông chừng cho cẩn thận, đừng có lười biếng cả ngày chỉ biết ăn ăn uống uống. Yên tâm, chạy đằng trời. Này, cái thứ này có thu âm lại được không? Chắc được mà. Em đang ở phòng làm việc của anh. Được, anh về ngay đây. Công việc bên xưởng in nhiều vậy, sao vẫn có thời gian tới chỗ anh à? Trịnh Thế Bằng bị bắt rồi. Trịnh Thế Bằng bị bắt rồi à? Về được bao nhiêu tấn than rồi? Vừa về 30.000 tấn. Theo kế hoạch, mấy ngày nay ngày nào cũng phải nhập 10.000 tấn. Chúng ta có thể đang gặp rắc rối lớn rồi. Công ty Đại Thành trước giờ đều do Trịnh Thế Bằng quản lý. Bây giờ hắn bị bắt rồi. Thực sự khó mà nói được công ty này tương lai sẽ ra sao. 170.000 tấn than. Chúng ta không còn cách nào khác. Giờ chỉ có thể đợi thôi. Được đấy. Cứ thế đi. Có một điểm chắc ông chủ Hồ không nhìn ra, nhưng tôi cần phải nói trước cho anh biết. Anh xem tờ nhân dân tệ phiên bản này, con số này ở góc dưới bên trái. Nếu là tiền thật, sẽ dùng mực đổi màu quang học dựa theo chuyển động của tờ tiền, mà đổi từ màu xanh lá thành xanh lam. Nhưng chúng tôi không làm được. Chúng tôi không có loại mực này. Chỉ có thể in thành màu xanh lá nhạt. Có thể đổi từ màu xanh lá thành màu vàng, chứ không thể thành màu xanh lam như tiền thật được. Đây là chi tiết nhỏ rất khó phát hiện. Cứ in thế này đi. Vậy được. Tối nay chúng tôi sẽ bắt đầu làm. Mỗi ngày có thể in được bao nhiêu? Mỗi tối có thể in được 8 triệu tệ. Một ngày 8 triệu tệ. Vậy bao lâu thì có thể hoàn thành? Chỉ cần 12 đến 13 buổi tối. Được anh. Mã Xuân Ni, chúng ta rốt cuộc phải trả bao nhiêu cho 200.000 tấn than này? Em đã trả cho họ 60 triệu tiền vật tư. Trên sổ sách của công ty không có nhiều tiền như vậy. Phải, trên sổ sách của công ty không có nhiều tiền như vậy. Có một phần phải đi vay ngân hàng. Vì em nghĩ vụ này mà thành công thì chúng ta có thể lãi tới 40 triệu tệ. Nhưng giờ thì công ty đang sắp phá sản đến nơi rồi. Chắc không đâu. Có thể than sẽ được chuyển lần lượt. Nếu thật sự cần, em có thể trực tiếp đi gặp Trịnh Cửu Long. Thôi đi. Giờ anh còn đang lo Trịnh Cửu Long cũng gặp chuyện rồi. Hy vọng không phải thế. Anh cũng hy vọng không phải. Để giúp hắn in tiền giả, hôm qua anh còn ứng trước 2 triệu tệ. Cái này thì anh cứ yên tâm. Cửu gia tuyệt đối là người giữ chữ tín. Giờ này rồi, em còn tin tưởng vào hắn ư? Bây giờ cách duy nhất là... Cách gì vậy? Hết cách. Anh thì có cách gì được nữa? Em vẫn nên gọi cho Cửu gia hỏi tình hình xem sao.
Cửu gia, sao anh lại đến đây? Trịnh Thế Bằng bị bắt rồi. Chuyện này là thật sao? Tình hình bây giờ không rõ lắm, nhưng rất nguy hiểm. Nhiều người bị bắt lắm rồi. Tôi nghĩ chúng ta cứ tạm thời nằm chờ ở đây một thời gian xem sao. Sao không thấy A Quý? Về chuyện của Phí Trạch Nhã. Sao lại nói thế? Có khả năng việc này bị cảnh sát đánh hơi được rồi. Vì thế đã lợi dụng chuyện đó để bố trí một cái bẫy. Thế nên A Quý mới... không liên hệ được với Cửu gia. Hoặc là có chuyện, hoặc là đã trốn rồi. Thuyền hàng đã về không rồi. Sợ rằng lần này phiền phức lớn đấy. Mã Xuân Ni, em có thể nói rõ ràng cho anh biết rốt cuộc thì 60 triệu này đã đầu tư như thế nào không? Một 100 chiếc xe tải Sti, 100 chiếc xe tải Sti, còn chưa đến 30 triệu tệ, còn gì nữa không? Dầu nặng, còn gì nữa? Còn có số quặng bauxit mà chúng ta dự trữ 5 năm trước nữa. Anh biết ngay mà. Em điên rồi hả? Đưa hết cho bọn họ rồi à? Đây là hàng hóa nằm trong danh sách nghiêm cấm xuất khẩu của chính phủ đấy. Số lượng lớn như thế, gan em cũng to thật đấy. Cho dù không có số quặng bauxit đó, nhưng than đá không vận chuyển đến được thì chúng ta vẫn chết thôi. Công ty làm ăn thành ra thế này đều do một tay em gây ra đấy. Anh đã nói từ trước rồi, đàn bà làm ăn đúng là không đáng tin. Giang Viễn, anh điên rồi phải không? Anh bây giờ có bản lĩnh rồi à? Anh từng bước từ một thằng cán bộ quèn đến được như bây giờ, có bước nào không có công sức của tôi hả? Chỉ dựa vào ông bố làm bí thư chi bộ thôn của anh, liệu anh có được cuộc sống như bây giờ không? Bố tôi làm sao? Ông ấy là bí thư chi bộ thì sao hả? Không có ông ấy liệu cô có vào được công ty mậu dịch không? Có làm ăn có thành đạt được như bây giờ không? Được thôi, về sau việc của công ty đều nghe theo anh. Nhưng tôi muốn nhắc nhở anh, Cửu gia sẽ không dễ gì mà cho qua đâu. Vua đời nào quan đời ấy. Chỗ dựa của hắn đổ rồi thì hắn cũng chết thôi. Anh có thể đừng có chuyện gì cũng nghĩ tồi tệ thế được không? Bây giờ dù thế nào tôi cũng phải tranh thủ qua bên đó một chuyến. Chả được cái tích sự gì, chỉ hỏng việc là giỏi. Thời gian sắp tới, sợ rằng Ly Sơn sẽ trở thành chiến trường chính của chúng ta rồi. Cửu gia, anh có dự định gì tiếp nữa không? Chuyến này tôi đi vội quá, chỉ đem theo 3 triệu tệ tiền mặt. Cậu thương lượng với Đường Tống một chút, đợi hàng xuất hết mới thanh toán nốt cho anh ta. Cửu gia, bên Đường Tống, nếu anh ta không tin tưởng, này, cái này cắm ở chỗ anh ta trước. Cửu gia, đây là thứ anh vẫn mang theo bên người mà. Không sao, chỉ là một món đồ chơi mà thôi, chẳng có gì đáng tiếc cả. Tôi có ý này Cửu gia, ở Ly Sơn chúng ta cũng có chút thế lực. Nếu có chuyện gì, lập tức tập hợp 30-40 người không thành vấn đề. Hơn nữa, khách sạn cũng có chút tích lũy. Thế nên cố gắng không dùng đến tích lũy của khách sạn. Chuyện quan trọng nhất bây giờ là phải đảm bảo thuận lợi in xong 100 triệu tệ kia. Chỉ cần có được 100 triệu tệ kia, chúng ta có thể từ phía Bắc, từ Đông Nam Á đổi thành tiền thật. Chúng ta sẽ có đủ vốn để xây dựng lại từ đầu. Vì thế vụ làm ăn này không thể để xảy ra một chút sai sót nào. Cửu gia yên tâm đi, tôi sẽ theo dõi sát sao.
Thầy Đường, lắp xong rồi. Khởi động. Tranh thủ thời gian cắt rồi đóng gói đi. Anh, bọn họ bắt đầu làm rồi. Hồng Ba, cậu phải quan sát kỹ, tính xem họ in hết 1,5 tấn giấy cần bao nhiêu thời gian. Sáng sớm mai là có thể đại khái tính ra rồi. Máy móc của họ nát quá rồi. Nếu chỉ làm buổi tối thì ít nhất cũng phải 10 ngày. Thế thì đợi lúc họ giao hàng vậy. Đúng rồi. Cậu tính thử xem Hồ Chính Hy sẽ dùng bao nhiêu tiền để lấy lô tiền giả này. Nếu theo cách cũ thì ít cũng phải 10 triệu tệ. Chất lượng hàng của bọn họ rất tốt. Theo giá chợ đen giao dịch 20% giá, cũng phải tranh nhau mua đấy. Người của cậu đã tập hợp đủ chưa? Tập hợp đủ rồi, 12 người. 12 người chắc cũng đủ rồi. Bây giờ Trịnh Cửu Long đang sa cơ thất thế, không còn mấy người rồi. Tôi đoán Hồ Chính Hy đã coi lô tiền này thành tiền của mình rồi. Anh, bọn chúng phái người đến giám sát rồi. Thế thì chúng ta cứ chuẩn bị sẵn sàng. Tối ngày 16 sẽ có một con thuyền từ cảng La Tiên đến đây. Cậu bảo Đại Tráng chuẩn bị một chiếc cano. Chúng ta mang theo tiền rồi lên thuyền tới Đông Nam Á. Cửu gia, cứ theo tiến độ bây giờ, sợ là tối 16 in không kịp. Không lo được nhiều thế rồi. Mang được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Còn lại thì cho Đường Tống vậy. Dù sao chúng ta cũng đang nợ anh ta. Cửu gia, có một việc tôi không hiểu. Nói. Nếu như theo anh nói, lần này Giang Viễn vì 200.000 tấn than mà đem cả gia tài cược vào rồi. Nhưng anh ta giờ chỉ thu về được 30.000 tấn. Cho dù anh ta không liên hệ được với anh, nhưng thời gian này anh ta cũng không tìm tôi lấy một lần. Ai có thể đoán được sẽ xảy ra chuyện này. Cậu xem, ở đây những công ty như của Giang Viễn cũng không ít phải không? Anh ta không đến tìm chúng ta, chứng tỏ anh ta là người hiểu tình thế. Thời điểm nhạy cảm này, có người như thế để lợi dụng, thì chúng ta cứ lợi dụng cho tốt là được. Về nhà rồi. Cuối cùng cũng về đến nhà rồi. Ở bệnh viện đến phát chán lên được. Sao rồi? Vết thương còn đau không? Vết thương không phải vấn đề lớn. Chủ yếu là bây giờ mùa hè không thể mặc được đồ hở vai rồi.
Có phải em rất xui xẻo không? Có đi vệ sinh mà cũng ăn đạn. Em ấy còn giữ được cái mạng đã là may mắn rồi. Dám cười em à? Lấy cho em quả quýt. Anh nói xem. Không quen không biết. Em cũng không trêu chọc gì hắn. Hắn vừa vào không nói câu nào liền nổ súng. Cái tên Hồ Chính Hy này cũng ác thật đấy. Cảnh sát sao không bắt được hắn ta vậy? Em yêu à? Tuy cảnh sát không bắt được hắn ta, nhưng mối thù này chúng ta nhất định phải báo. Anh báo thù cho em. Chu Hồng Ba, có phải anh quen hắn ta không? Anh không quen hắn ta, nhưng anh nhất định sẽ tìm được hắn ta. Nếu như anh có thể tìm được hắn ta, vì sao không để cảnh sát tóm hắn? Đương nhiên rồi. Anh tìm được hắn ta rồi sẽ báo cảnh sát, để cảnh sát xử hắn. Chị nói là giỏi thôi. Ông chủ Hồ, kiểm hàng đi. Còn chưa in xong, phải sáng mai mới xong được. In được bao nhiêu hay bấy nhiêu. Tối nay chúng tôi bắt buộc phải đi. Tiền hàng chỉ có thể trả trước anh 3 triệu tệ. Sao chỉ có 3 triệu? Xin lỗi anh, bên chúng tôi xảy ra chút vấn đề. Nhưng anh yên tâm, sẽ không bạc đãi anh đâu. Anh cứ tiếp tục in. Số còn lại tính là của anh. Đợi qua một thời gian nữa, số tiền còn lại nhất định sẽ trả cho anh. Còn có cái này. Cái này cũng đáng tiền. Cửu gia rất yêu thích nó. Cắm ở chỗ anh. Không cần. Tôi cũng có biết bắn súng đâu. Đây là cửu gia dặn dò. Chỉ là để ở chỗ anh trước cầm lấy. Đây là 3 triệu tệ, anh kiểm đi. Cậu lái xe của tôi, đem 2 túi tiền này cất ở nhà cậu trước đã. Được. Thế nào lão Đường? Thế cũng được. Đến đây đóng hàng. Có một tên ra ngoài rồi, tóm lấy nó. Đừng đánh động người trong nhà. Đi đường cẩn thận nhé. Được, tôi đi trước đây.
Dừng xe. Dừng xe. Xuống xe. Xuống xe, quay người lại. Lão Đường, ở đây tổng cộng là 92 triệu tệ, còn thiếu anh 4 triệu 100 nghìn tệ. Đúng. Trong vòng 1 tháng, trước ngày 15 tháng sau, nhất định trả cho anh. Nếu như tôi không về, thì anh cứ đến khách sạn Gia Thái, đường Thắng Lợi, tìm Đại Tráng. Được. Bọn chúng đi rồi. Tôi rồi, cảnh sát. Xuống xe. Xuống xe. Lùi xe. Lùi xe mau. Thế nào rồi? Anh, Hồ Chính Hy chạy rồi. Bọn cậu người đông, chia làm 2 nhóm. Một nhóm đuổi theo Hồ Chính Hy, một nhóm đến xưởng in, đem tất cả bản in đó về cho tôi. Mấy người bọn mày đuổi theo hắn. Dỡ hàng. Đốt xe. Xảy ra chuyện gì vậy? Người anh em Cửu gia gặp phải cảnh sát. Hàng ở đằng sau. Chuyển hàng đi. Nhanh nhanh chuyển hàng. Nhanh xuống xe. Sao thế anh? Nào,
Anh, đứng dậy, đỡ dậy, đỡ dậy. Anh, đỡ cậu ấy đi. Anh, Cửu gia, đừng động vào. Đi, đừng động vào Cửu gia. Cảnh sát sẽ đuổi đến đây bây giờ đấy. Mặc kệ tôi, nhanh đi đi. Nếu không đi nhanh thì sẽ không kịp đâu. Anh, đi nhanh. Đi. Cửu gia, Cửu gia, Cửu gia, chúng ta bỏ mặc anh ấy thật sao? Cửu gia. Giúp cậu ấy gọi xe cứu thương đi. Vâng. Khoan đã. Đại quân, anh đi theo vào trong trước đi. Đội trưởng Tề, là Hồ Chính Hy. Anh ta xa lưới rồi. Bên này. Đại ca, mất dấu Hồ Chính Hy rồi. Đem hết khung in và tiền đi. Dân. Đi. Đừng mà. Xuống xe, đi. Hai chúng mày biết điều chút đi. Mở cổng cho nó đi. Cảm ơn nhé. Hẹn gặp lại. Trúc. Xuống xe, đi. Biết điều chút đi. Đã phẫu thuật xong rồi.
Cái này được lấy ra từ trong phổi của anh ta, trúng một viên đạn từ phía sau lưng xuyên qua phổi bên phải. Bây giờ đã không còn nguy hiểm tới tính mạng nữa. Anh ta là tội phạm truy nã, chuyện này phải giữ được bí mật. Được, tôi biết rồi. Sư phụ, anh ta trúng đạn ở đâu vậy? $5 triệu tệ. Bọn họ cướp của chúng ta 5 triệu tệ. Là ai mà lại dám giả thành cảnh sát? Xe của tôi đâu? Nếu mà người khác hỏi tối hôm nay chúng ta đã làm gì thì phải trả lời thế nào đây? Trả lời thế nào bây giờ? Biết phải trả lời thế nào bây giờ? Để tôi nghĩ xem. Chúng ta phải nhanh chóng khai trương gian hàng trong chợ văn hóa. Phải nhanh chóng khai trương. Khai trương cái gì? Chúng ta hết tiền rồi, chẳng còn gì nữa. 5 triệu tệ. Những 5 triệu tệ đấy. Chúng ta phải tìm cách lấy lại 5 triệu tệ đấy. Lấy bằng cách nào? Biết tìm ai lấy? Để tôi nghĩ lại xem, để tôi suy nghĩ đã. Làm tiếp đi chứ thầy Đường. Lên xe đi, nào. Thầy Đường, làm tốt lắm. Tôi nhớ ra hắn là ai rồi. Ai? 2 tháng trước chúng ta đã gặp hắn. 2 tháng qua hắn vẫn luôn theo dõi chúng ta. Chúng ta làm gì hắn cũng biết rõ. Nếu không thì tại sao hắn lại chọn đúng lúc như vậy? Hắn là ai? Chúng ta gặp hắn lúc nào? Chính là cái thằng 2 tháng trước đã chở chúng ta về từ bờ sông. Nhớ ra chưa? Lần đó chắc chắn không phải là tình cờ gặp. Bắt đầu từ lúc đó hắn vẫn luôn theo dõi chúng ta. Hắn biết rõ về nội tình và cả hành tung của chúng ta. Không chỉ có chúng ta, ngay cả hành tung của Hồ Chính Hy hắn cũng nắm rõ. Tôi nhớ ra rồi. Tôi biết rồi. Là cái thằng to con lái xe Việt giả. Đúng vậy, là hắn đấy. Nhưng mà rốt cuộc thì hắn là ai? Sao tôi biết được hắn là ai? Bất kể hắn là ai, tôi phải tìm cho ra hắn. Chỉ có tìm được hắn, tôi mới lấy lại được 5 triệu tệ của chúng ta. Cứ cho là chúng ta tìm được người rồi, nhưng làm sao để hắn ngoan ngoãn trả lại tiền đây? Dựa vào cái này. Thầy Đường. Không sao đâu. Tiểu Hạ, lần này chúng ta gặp rắc rối lớn rồi. Có quá nhiều người biết chuyện chúng ta in tiền giả. Biết đâu có ngày lại tới tay cảnh sát. Mặc dù cảnh sát không biết, nhưng đám người này có thể làm phiền chúng ta bất cứ lúc nào. Bọn chúng còn tệ hơn cả Hồ Chính Hy. Hắn có thể làm chúng ta mất hết tất cả, làm chúng ta không có một ngày yên bình. Bằng mọi giá, tôi cũng phải nghĩ ra cách tìm được thằng đấy. Mọi chuyện sao rồi? Đã lấy được 5 triệu tệ tiền mặt, lô hàng 42 triệu tệ và cả khuôn tiền. Người thì sao? Bên mình chết 4,
Phía Hồ Chính Hy 4 người tôi đã đốt hết rồi. Hồ Chính Hy cũng bị đốt à? Hắn ta chạy mất rồi. Nhưng hắn đã bị trúng đạn. Hắn là một tội phạm truy nã, chắc chắn sẽ không dám đến bệnh viện. 89 phần là không sống nổi. Anh yên tâm. Nếu Hồ Chính Hy còn sống thì sẽ là một rắc rối lớn. Để ý kỹ tin tức của hắn ta vào. Tuyệt đối không thể để hắn còn sống. Hồng Ba, ngày mai cậu liên lạc với phía Đông Nam Á, nhanh chóng bán lô hàng này đi. Nếu không được thì có thể bán với giá thấp. Còn nữa, bảo em trai cậu thử in bằng cái khuôn tiền vừa mới cướp được này, xem chất lượng ra sao. Để em bảo Hồng Đào. $110 110 à? Kiên đi. Theo như phân tích về vỏ đạn, viên đạn này giống hệt viên đạn trong người Hồ Chính Hy. Đây là một cây súng nước ngoài. Vậy là Hồ Chính Hy đã bị người ta hãm hại, hoặc là bọn chúng đã xảy ra nội chiến. Hơn 1 tháng trước, Hồ Chính Hy từng nói muốn in 100 triệu tệ tiền giả ở Ly Sơn. Có khi nào hôm qua, ngày họ giao hàng, sau đó lúc giao hàng đã có một vụ bắn nhau, có người muốn cướp 100 triệu tệ này không? Có thể lắm. Anh nghĩ là chúng ta nên tranh thủ thời gian tìm một chuyên gia in ấn để tham khảo xem. Theo như khả năng in ấn của Ly Sơn, nếu muốn in 100 triệu tệ tiền giả như vậy thì mất bao nhiêu lâu? Từ đó chúng ta có thể đoán được tối qua có phải là thời gian bọn họ giao dịch hay không. Chỗ Hồ Chính Hy được xe cứu thương chở đi là ở bờ sông. Nếu là bờ sông thì sẽ có cano có thể chạy thẳng tới cảng hoặc trên biển. Anh có nhớ là đội trưởng Tề từng nói là cảnh sát phía Nam nói lô tiền giả này được vận chuyển từ phía Bắc qua. Chúng ta nên kiểm tra xem tối qua có thuyền hàng nào chạy từ Ly Sơn tới Đông Nam Á không. Nhà cửa đã sửa sang xong rồi. Mấy đồ điện trong nhà là do anh tự chọn hết đấy. Phòng của Y anh đã làm thành phòng cách âm đặc biệt. Anh biết em vì không giữ được đứa bé nên vẫn luôn hận anh. Anh không trách em, vì anh cũng có lỗi thật mà. Nhiều năm nay mẹ con em theo anh phải chịu khổ rồi. Anh không thể đem lại cuộc sống tốt hơn cho hai người.
Xin lỗi. Tường Nam, chúng ta ly hôn đi. Anh đã trả hết tiền nợ khi mua nhà. Còn số tiền chúng ta mượn Tương Bắc để mua nhà, anh sẽ nghĩ cách trả cho em ấy. Sau khi ly hôn, tất cả tài sản sẽ thuộc về em. Nếu em đồng ý thì anh vẫn muốn ở lại nhà cũ. Anh nói thật với em đi, tại sao bỗng nhiên anh lại có nhiều tiền như vậy? Em đừng hỏi anh không muốn trả lời. Chúng ta ly hôn đi. Tại sao phải ly hôn? Bắt buộc phải ly hôn chứ. Nhiều năm qua em phải sống cực khổ với anh, em vẫn thấy chưa đủ à? Phải ở trong căn nhà tồi tàn, mặc quần áo rách nát, ngày nào cũng bị người ta bắt nạt. Anh chịu hết nổi cuộc sống như vậy rồi. Bắt buộc phải ly hôn. Hôm nay phải đi làm thủ tục ngay. Luôn hôm nay. Anh à, mình đừng ly hôn được không? Em biết là em không tốt. Gần đây em vẫn luôn lạnh nhạt với anh, thái độ của em không tốt. Nhưng em cũng là một người làm mẹ mà. Con em vừa mới mất, anh không thể hiểu cho em một chút được à? Em không quan tâm anh lấy tiền từ đâu. Em biết anh đã cho em một căn nhà lớn như vậy, nhưng mà em không cần. Em vẫn chưa sống đủ những ngày cực khổ với anh. Em không sợ chịu khổ, chịu tội cùng anh. Em chỉ cần anh ở bên cạnh em. Có anh thì mới có gia đình. Em à, anh xin lỗi. Xin lỗi em. Anh nói thật với em vậy. Anh đã xảy ra chuyện rồi. Anh đã bị dính vào rồi. Nó sẽ liên lụy tới em và Y Y, thậm chí còn liên lụy tới Tương Bắc nữa. Em không mong Tương Bắc sẽ bị sa thải đúng không? Anh à, đừng sợ. Em không muốn rời khỏi anh. Em không muốn ly hôn với anh. Em thực sự không muốn đâu. Nhưng đâu còn cách nào nữa. Anh đã không thể quay đầu lại rồi. Hết cách rồi. Đừng khóc. Những chuyện anh đã nói với em hôm nay, em đừng nói cho bất cứ ai, đặc biệt là Tương Bắc. Nếu không em ấy sẽ bị liên lụy. Em à, không phải là anh không yêu em, mà là vì anh quá yêu em nên chúng ta phải ly hôn thôi. Em phải tin tưởng anh. Chờ anh xử lý xong chuyện này, chúng ta sẽ tái hôn được không? Chu Hồng Ba, bao giờ về nhà lấy quần áo hả? Đi thôi. Cậu nói cái gã Chu Hồng Ba vừa rồi cũng thật là kỳ lạ. Bao nhiêu năm làm nghề này, lần đầu tiên thấy người như thế. Vừa ly hôn là đã kết hôn ngay được, không chờ nổi một giây. Cũng chẳng quan tâm tới cảm xúc của vợ cũ. Này cô, cái gã Chu Hồng Ba mà cô nói có phải là người đàn ông vừa cao vừa to vừa đi lúc nãy không? Hai người nghĩ xong chưa? Ký tên đi. Xong cả rồi đây. Anh ta tên là Chu Hồng Ba đúng không?
Anh đi đâu mà cả ngày nay không thấy vậy? Tôi ly hôn rồi. Cái gì? Tôi vừa mới ly hôn. Chuyện tối qua quá ồn ào, chúng ta lại bị người theo dõi. Chỗ đó có nhiều người chết như vậy, nên sớm muộn gì cảnh sát cũng sẽ biết. Vậy nên tranh thủ ly hôn sớm sẽ có lợi hơn cho hai mẹ con cô ấy. Hạ Viêm, chúng ta nhất định phải nghĩ cho ra cách lấy lại 5 triệu tệ của bọn mình. Tìm ai lấy bây giờ? Hôm nay tôi thấy Chu Hồng Ba. Chu Hồng Ba là ai? Là cái thằng đã giả thành cảnh sát cướp mình. Là cái gã cao to ấy. Hắn ở đâu? Tôi không biết. Tôi chỉ biết tên và biển số xe của hắn. Chúng ta phải từ từ hỏi thăm tin tức của hắn. Được, tôi có thể nhờ người đi tìm thằng đấy. Ừ, nhưng tìm được thằng đấy rồi sao? Dùng nó. Rồi, tôi chắc chắn sẽ tìm ra thằng đấy. Tiểu Hạ, tôi nghĩ chuyện này chúng ta... Alo, Tương Bắc à? Anh trễ, giờ anh có bận gì không? Nếu không thì tới cục cảnh sát một chuyến nhé, em tìm anh có việc. Đến cục cảnh sát à? Đúng vậy, em tìm anh có việc gấp. Anh mau tới đây đi. Được, lát nữa anh sẽ tới ngay. Đội trưởng Tề, cục hàng hải vừa gọi điện thoại trả lời, nói tối qua có một thuyền cảng của nước ngoài đi từ chỗ chúng ta sang Đông Nam Á. Thuyền của nước nào? Của bờ bên kia. Có thể bảo họ dừng lại để kiểm tra không? Thuyền đã vào trong vùng biển quốc tế. Giữa đường cũng không cần dừng để cập cảng, có thể đi thẳng tới Đông Nam Á. Tôi biết rồi. Ông chủ Nguyễn ở Đông Nam Á nói là ngày 25 sẽ bay qua đây. Thỏa thuận ban đầu về cách giao dịch là anh ta sẽ chuyển gạo Việt Nam cho chúng ta. Sau khi hàng đến thì chúng ta sẽ dùng loại tiền này trả cho anh ta, thanh toán bằng 20% tiền thật. So với lúc làm ăn cùng Cửu Gia thì chúng ta kiếm được quá ít. Nhưng ở chỗ ông chủ Nguyễn, mỗi tháng có thể nuốt được 50 triệu tệ. Em nghĩ là có thể hợp tác lâu dài với anh ta. Cũng phải, như vậy sẽ ít nguy hiểm hơn. Vậy lần này khi ông chủ Nguyễn tới, cậu chịu trách nhiệm tiếp đón hết đi. Tôi sẽ không lộ mặt. Anh yên tâm đi. Đúng rồi, bên Hồng Đào sao rồi? Đã dùng khuôn tiền của Đường Tống chưa? Em trai của em đã in thử rồi, hiệu quả không tốt lắm. Có vấn đề gì? In bóng và in offset thì còn được, nhưng vừa tới khâu in ống đồng thì không được. Hình chủ tịch và cả phần chữ, số nổi lên, in không được đẹp lắm. Vậy vấn đề nằm ở đâu? Bọn em đã thử lại rất nhiều lần. Là do công thức pha chế mực. Chẳng lẽ Đường Tống còn có công thức riêng? Hồng Ba, phải giải quyết cho xong vấn đề trước khi giao dịch với ông chủ Nguyễn. Nếu vẫn không được thì lúc cần chịu thua thì cứ chịu thua, cần tìm thợ thì cứ đi tìm. Dân, đã có tin tức chính xác về Hồ Chính Hy chưa? Em tận mắt thấy hắn ta đã trúng đạn, chắc chắn không sống được đâu. Được rồi, kệ hắn ta đi. Chúng ta cứ làm đi.
Tương Bắc à, về chuyện in tiền giả này, các em phải tìm chuyên gia in ấn của xưởng tiền. Cái này thì anh không hiểu lắm. Anh Trễ à, anh đừng khiêm tốn. Khu vực chúng ta chỉ có một mình anh đã từng làm việc ở xưởng in tiền. Lúc đó anh cũng chỉ thực tập 3 tháng thôi, không phải là nhân viên chính thức nữa là. Anh Đường, dậy đi. Anh biết cái gì thì nói cái đó, có sai thì cũng sẽ không trách anh đâu. Vậy được rồi. Các em muốn biết cái gì? Là như thế này. Bây giờ cơ bản thì bọn em đã xác định được số tiền này được in ở chỗ chúng ta. Như thế này, anh phân tích giúp bọn em một chút. Muốn in loại tiền này ở khu vực của chúng ta, theo anh biết thì có người hoặc là đơn vị nào có thể in được loại tiền này không? Còn nữa, ở khu vực của chúng ta, nếu muốn in 100 triệu tệ thì mất khoảng bao lâu? Nói thật thì anh cũng không gặp nhiều tiền giả lắm. Nhưng hai tờ này được in rất giống thật. Đây là loại tiền giả được làm giống nhất mà bọn em từng thấy. Anh đã làm việc trong nghề in gần 30 năm rồi. Xưởng to xưởng nhỏ ở chỗ chúng ta anh đều rất quen thuộc. Nếu nói về in chi tiết, về in chống giả thì là như thế này. Về trình độ tổng thể trong nước thì phía Bắc không bằng phía Nam. Chỗ chúng ta lại càng lạc hậu. Theo như anh biết, không có xưởng in nào có thể in được chi tiết như vậy. Nhưng mà loại tiền giả này đã được in ra rồi. Không thể nào. Cái này quá khó. Tức là khi in tiền thật, người ta cần dùng một loại mực quang điện. Loại mực đặc thù này chỗ chúng ta không thể có được. Giả sử bọn họ có cả mực và thiết bị, anh nghĩ muốn in 100 triệu tệ thì cần bao lâu? Cái này thì khó nói lắm. Dùng máy in gì? Bao nhiêu máy? Mỗi ngày in bao lâu? Đây là vẫn chưa tính thời gian làm khuôn. Nếu tính thêm cả thời gian làm khuôn thì càng khó nói hơn. Anh Trễ, anh nghĩ kỹ lại xem. Không còn manh mối nào khác nữa à? Bọn em thực sự chắc chắn số tiền giả này được in ở chỗ chúng ta sao? Em xem này. Loại giấy được dùng làm tiền giả này cũng rất giống với tiền thật mà. Tiền thật được in bằng giấy sơ bông, hay còn gọi là giấy cô tông chất lượng cao. Mà những xí nghiệp sản xuất giấy ở chỗ chúng ta chỉ có thể làm ra giấy bột gỗ. Bọn em đã tra ra giấy được lấy từ đâu chưa? Giả sử nếu anh là kẻ làm tiền giả thì anh sẽ dùng loại máy móc nào? Mất bao lâu để in được 100 triệu tệ? Tường Bắc, em đùa cái gì vậy? Sao anh có thể đi in tiền giả được chứ? Anh Đường nói đúng đấy. Nói bừa gì vậy? Chúng ta nên điều tra từ loại giấy này. Điều tra mấy xí nghiệp sản xuất giấy trong khu vực thử xem. Đúng vậy. Nào ngồi xuống đi. Đội trưởng Tề, thật không thể tin được, em xem. Rồi biết rồi. Khu vực chúng ta không dùng loại giấy này. Không phải chỗ chúng ta không sản xuất được loại giấy này. Vừa rồi đội trưởng Tề có gọi Hồ Chính Hy đang trong cơn nguy kịch, có thể chết bất cứ lúc nào. Anh sẽ đi qua đó một chuyến. Em cũng đi. Anh Đường, em đi trước đây. Tường Bắc, Hồ Chính Hy đã bị bắt đúng không? Vậy thì tốt quá, có thể báo thù cho gia thụ rồi. Anh Trễ, em phải đi đây, không tiễn anh được, anh tự về nhé. Rồi em đi đi, có bận gì của em đi. Tìm thấy hắn rồi, cũng biết địa chỉ luôn rồi. Tôi lập tức gửi ảnh chụp và địa chỉ cho anh. Ừ.
1 tiếng trước xuất hiện tình trạng khó thở, đáng lẽ đã bắt đầu phục hồi ý thức, bây giờ lại hôn mê. Nguyên nhân là gì? Đang nghi ngờ là tắc mạch phổi. Vậy còn cứu được không? Có thể cứu được, nhưng cũng có thể chết bất cứ lúc nào, khó nói lắm. Từ khi anh ta vào viện vẫn chưa nói được câu nào, cho nên chúng tôi không biết được tiền sử bệnh của anh ta. Chào anh. Ông chủ của cô có ở đây không? Anh tìm ông chủ của tôi có chuyện gì không? Nói với anh ta là tôi tới lấy tiền. Chờ một lát. Alo ông chủ, có người nói là tới tìm anh lấy tiền. Vâng. Anh lùi ra sau một chút, nhìn bên này. Vâng. Anh đi lên tầng 6 đi. Ông chủ của chúng tôi đang đợi anh ở trên đấy. Được, cảm ơn. Tới rồi à? Vào đi. Sao anh lại tới đây nữa? Mới có mấy ngày thôi mà tôi nói này. Cửu gia vẫn chưa về đâu. Tôi làm gì có tiền đưa anh. Tôi không tới để đòi tiền. Vậy anh tới đây làm gì? Có một chuyện anh cần phải nói với Cửu gia ngay. Ông chủ hộ của các anh hôm đó đã gặp cảnh sát giả. Cảnh sát giả? Chính hắn đã dẫn theo người tới cướp hàng của bọn tôi, còn cướp 5 triệu tệ của bọn tôi nữa. Cướp luôn khuôn in. Này nhóc, không ai dám lừa Cửu gia. Nếu lời anh nói không phải là thật thì anh chết chắc rồi đấy. Tôi biết. Lúc này anh nói sai rồi. Không phải không có người dám lừa Cửu gia, hắn dám đấy. Hắn chẳng những dám cướp hàng của Cửu gia, còn dám giết người của anh ấy nữa. Muốn chết à? Tôi không muốn chết, là hắn muốn các anh chết. Anh Tráng, nếu anh chịu giúp bọn tôi có thể làm hắn nhanh chóng xuất hiện trước mặt anh. Anh có thể hỏi hắn trực tiếp thay Cửu gia. Nào. Thầy Đường, nghe nói thằng đó cao hơn 1m9. Lúc trước ở trong đội quyền Anh, sau đó lại làm vệ sĩ cho ông chủ tập đoàn của nhà họ Giang. Ai cơ? Làm vệ sĩ cho ai? Ông chủ của tập đoàn nhà họ Giang. Chẳng phải là người lập nghiệp bằng xưởng sản xuất giấy đó sao? Đại Tráng, người cung cấp giấy in cho các anh có phải là Giang Viễn không? Có phải là hắn không? Sao tôi biết được? Đâu có ai nói cho tôi đâu. Tôi cũng không hỏi. Đây là quy tắc. Nếu là Giang Viễn thật, vậy thì tất cả những chuyện này đã rõ ràng. Hắn cung cấp giấy in cho các anh, đương nhiên là có thể theo tới xưởng nhỏ của chúng tôi, sau đó vẫn luôn giám thị chúng ta. Nhưng lúc ta đang giao hàng thì tới cướp. Nếu là hắn thật thì Cửu gia sẽ cho hắn biết tay. Đã hơn 1 giờ rồi mà vẫn chưa ra. Ăn chơi thật đấy. Thật là vui vẻ, vui quá. Vui thì tốt. Ra rồi kìa. Chính là thằng to con kia. Về nhé. Rồi đi nhé người anh em.
Đi ngả chạy danh thế, muốn chết à? Hắn chết rồi. Ngừng thở rồi. Cú đập của anh cũng ác quá đấy.